Anh em nào đã có bộ dàn rồi thì thường đừng mua cái con này nữa. Mình định mua cái con này về nghe nhạc nhỏ nhỏ mà còn thua. Cái dàn đời tống của mình nó vẫn ăn đứt cái con LG SL4 này, đuổi tầm độ 80 lần. Đây, loa mình đây. Cặp loa này mua năm 2004. Nó vẫn đuổi cái con này ra cây số. Mình định mua để nghe nhạc cho nhỏ thôi, nhưng mà thực sự là nó thua xa cái âm thanh của cái dàn của mình nhiều quá. Tôi sai lầm.